Hoài Linh sang Mỹ, một nhóm nghệ sĩ chờ đợi để anh làm điều này. Được biết, nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh cũng vừa tới Mỹ để tập luyện, chuẩn bị cho live show kỷ niệm 30 năm sự nghiệp của mình. Mới đây, em trai nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh là ca sĩ Dương Triều Vũ đã chia sẻ một đoạn clip quay lại cảnh Hoài Linh đang ngồi bổ sầu riêng tại nhà một người đồng nghiệp ở Mỹ trong buổi tụ tập bạn bè. Được biết, danh hài Thúy Nga bán sầu riêng nên thường mang sầu riêng tới các buổi tiệc, tụ tập bạn bè đồng nghiệp để mời mọi người ăn. Biết Hoài Linh thích ăn những món thuần Việt, đậm chất dân dã nên cô mang một thùng sầu riêng tới. Hoài Linh ăn mặc rất giản dị, vẫn là chiếc quần kaki xám và áo phong kẻ quen thuộc. Dù là nghệ sĩ nổi tiếng nhưng Hoài Linh khá thạo mọi việc chân tay dân dã. Anh bổ sầu riêng rất chuyên nghiệp, bổ muối nào ra muối đó khiến các đồng nghiệp ngồi bên không khỏi trầm trồ thán phục, ai cũng phải lấy điện thoại ra quay. Dương Triều Vũ thốt lên, anh Hoài Linh bổ sầu riêng chuyên nghiệp thật. Thúy Nga cũng tấm tắc, quá chuyên nghiệp. Với con mắt của người có kinh nghiệm, Hoài Linh vừa bổ sầu riêng được một nửa lập tức phát hiện sầu riêng này bị đông đá nên thâm hết rồi. Thúy Nga nghe vậy liền thanh minh, em lấy sầu riêng qua đây từ sáng, tưởng mọi người ăn xong ở đây là ăn sầu riêng luôn, ai về đến giờ mới ăn. Dương Triều Vũ tiết lộ, có ai biết bổ sầu riêng đâu, phải đợi anh Hoài Linh tới mới bổ được sầu riêng, khó bổ lắm. Được biết, nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh cũng vừa tới Mỹ để tập luyện, chuẩn bị cho live show kỷ niệm 30 năm sự nghiệp của mình. Trong live show có sự xuất hiện của rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng từng gắn bó với anh và nhiều nghệ sĩ cũng từ Việt Nam bay qua để diễn cùng nghệ sĩ Hoài Linh như Hữu Châu, Minh Dự, Quách Ngọc Tiên, Đại Nghĩa, Minh Nhí. Vừa tới Mỹ, Hoài Linh đã quy tụ các đồng nghiệp để ráo riết tập luyện. Anh cũng được các đồng nghiệp yêu quý, ai cũng ôm hôn, tay bắt mặt mừng khi thấy anh. Danh ca Hương Lan còn trổ tài nấu bún mắm miền Tây, đãi Hoài Linh ăn vì biết anh chỉ thích ăn đồ thuần Việt dân dã.